Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tuyên chiến diệu pháp hương giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedo Ye Alahudi San Miao Samputo Ye. Nam Bồ Tát Đạc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de xiao ju yan jie ru lai chen shu yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Shamini, all good no advisors of Amitofo. Chư Phật Bồ Sát Liễu Trụ, Sư Phụ Sang Trần, Shamini,各位上师师阿弥陀佛. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa Sư Cô, quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay. Today is the 18th of February, 2012. We're gathered in Rosemead to discuss the Vajra Sutra. Welcome to all of you. Kính chào quý vị. We are I feel very fortunate to be able to continue to explain the sutra to all of you. Tôi rất hân hạnh đã có cái cơ hội để giảng cái kinh này với quý vị. We are on slide number 73, ở tấm 73. Mới bắt đầu giảng kinh thôi. We took 3 or 4 months to discuss the introductory part of the sutra. We're barely beginning to discuss the sutra text itself, the main sutra text. Bỏ 3-4 tháng để giảng cái phần tựa của kinh thôi. Bây giờ bắt đầu giảng về cái kinh, cái văn của cái kinh. We start there is a very famous monk in the Chinese history of Chinese Buddhism. Về Phật giáo của người Á Đông đó, như ở bên Trung Hoa đó, có một cái vị cao tăng rất là nổi tiếng tên là ngài Trí Giả Đại sư. He's a tutor, Pháp sư. He's a Dharma master tutor. He is a patriarch of the Thiên Thai School. Ngài là một vị tổ sư của cái ngài thông Thiên Thai. Thiên Thai宗, ta sư đi san chủ. Thiên Thai宗là san chủ, tutor Pháp sư. And he's there is
some verses that describe him. That入境你想怎么样？他说的法身本非实，使我为是说 ，OK. It says that the Dharma body fundamentally does not eat. So there's a verse to describe the Buddha state. Có ngài Trí Giả biên một cái câu bài thơ để diễn đạt cái cảnh giới của chư Phật. Nói rằng là pháp thân bổn phi thực, có nghĩa là pháp thân vốn là không cần dùng, không cần ăn. It says that the Dharma body fundamentally does not need to eat. That's the first line. It transforms in response in the most spontaneous or natural way. Câu thứ nhì nói là ứng hóa diệt phục nhiên, có nghĩa là biến hóa ra cái hóa thân, biến hóa ra, thể hiện ra một cái cảm ứng nào đó một cách tự nhiên, không cần phải suy nghĩ. Rồi câu tiếp là vi trượng nhân thiên phước, để mà giúp cho người và cõi trời đó họ tăng trưởng cái phước đức của họ. The third line says that in order to augment human and heavenly blessings. And the fourth line says that compassionate and kindness, out of compassion and out of kindness, he acts as the field of blessings. Câu thứ tư nói là từ bi tác phước điền, có nghĩa là vì cái lòng từ bi, vì cái tâm từ bi mà ngài hiện ra để làm cái phước điền cho chúng sanh. Okay, this is the state of a Buddha. Đây là cảnh giới của Phật Bồ Tát. Okay, basically it says that fundamentally they're done. Đại khái nói là chư Phật Bồ Tát đó, công việc họ, cái việc tu hành họ là kể như là xong rồi. Thành ra họ thiệt ra họ không cần những cái mà chúng ta cần đâu. Therefore they don't need the things that we prize, such as food. They don't need to eat. They don't need money. They don't need your adoration. Các Phật Bồ Tát đó không có cần ăn uống như chúng ta đâu. Các ngài không cần cái danh tiếng như chúng ta đâu. Các ngài không cần không tham lam những cái dục vọng mà chúng ta có những dục vọng chúng ta có. Các ngài thì hiện ra để giúp đỡ chúng ta, để theo cái cảm ứng. So they manifest in response to our needs, to help us out. In order for us humans, for us to increase our humanly and heavenly blessings. Hiện ra để làm cái gì? Để chúng ta cúng dường cho họ, cho các ngài, để chúng ta tăng trưởng cái phước điền, để tăng trưởng cái phước loài người và phước quả trời. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. What about this not needing to eat? Dharma body doesn't eat anything, it doesn't even eat dharma. Eats nothing. Right. The Dharma body is basically the Buddha substance. It needs nothing. Câu hỏi là cái pháp thân đó là không cần ăn uống, thì nghĩa là sao? Không cần ăn uống, nghĩa là pháp thân thiệt sự không cần cái gì hết. Hoàn toàn không có một cái nhu cầu gì hết. Không cần ăn, không cần ngủ, không cần nghỉ, không cần mặc, không cần lái xe, không cần ở, không cần gì hết. Hoàn toàn không cần gì hết. Tại vì các ngài đã tới cái cảnh giới gọi là cái làm gặp đã thành đạt cái Phật tánh rồi.
thành ra hoàn toàn không còn cái nhu cầu gì nữa. Because they accomplished the Dharma body. So they return to the source. They return to the Buddha nature, which is in itself needs nothing. None whatsoever. Nothing whatsoever. And that's why it's called self-mastery. That's why it's called at ease. It needs nothing whatsoever. Bởi vậy, khi mà quý vị tới vào cái cảnh giới của đắc được cái pháp thân rồi, thì trở về lại cái cảnh giới của tự tại, hoàn toàn tự tại. Không cần một bất cứ một cái gì hết mới gọi là tự tại. Cái tự tại, cái đại tự tại là hoàn toàn không cần ai hết. Không cần tình thương, không cần cái sự hiện diện của người ta. So you don't need their love, they don't need their companionship, you need nothing. That's called self-mastery. Mình hoàn toàn hạnh phúc, mình hoàn toàn tự túc, không cần bất cứ một cái gì hết. We are complete by ourselves. For example, right now, we all need to eat. Chẳng như bây giờ chúng ta mỗi ngày phải ăn, không ăn thì chết đói. We don't eat, we starve to death. Okay. Furthermore, after we eat, then you need to sleep or rest. Sau khi ăn no nê thì buồn ngủ, thì phải ngủ nghỉ. Okay. Now, one need leads to another. Một cái nhu cầu nó đưa tới một nhu cầu khác. You see, you satisfy one need, you create a new need. Mình thỏa mãn một cái nhu cầu, chúng ta thêm nhu cầu mới. So now we feel sleepy. We feel like sleeping. And after, and then while sleeping, then today is temperature a little bit cold, temperature a little bit low. So therefore, we need a heater. You need a blanket. You need, and on and on and on. Ngày nay trời lạnh, thành chúng ta phải cần lò sưởi hoặc cần cái mền. Nên một cái nhu cầu nó dẫn tới cái này, một nhu cầu nó tiếp tục nó kéo nó đòi hỏi nhu cầu khác. So we are compelled to satisfy need after need after need. So we have no self-mastery whatsoever. Thành cái cuộc sống của chúng ta đó, nó thiếu cái tự tại. Lúc nào nó cũng cần cái này hoặc cần cái khác. In particular, as you get older, you realize the one thing you need, the one thing that matters to you most now is love. Cuối cùng khi mà quý vị lớn tuổi rồi, quý vị cần thấy có một cái nhu cầu quý vị không thể nào không sống được, thiếu được, là cái tình thương. Not true? Okay, I'm sorry. Maybe I haven't reached that age yet. Text, please enlighten us. What do you need when you get older? You're not that much older than I am. Yes? You need money. Ông nói ông đồng ý. Ông đồng ý. Ông nói là cần lớn tuổi không phải là cần tình thương, mà cần tiền. What do you think? Yeah. And why you always bring Charlie with you? I don't see you anyone else. I only see you with Charlie. You're inseparable. You don't call that love? Nobody else I know. Tôi chọc ông, tôi hỏi tại sao mà ông nói ông cần tình thương, tại sao mỗi lần mà ông tới chùa tôi thấy ông đem con chó ông theo, tôi không bao giờ ông thấy ông đem người nào khác. Ông trả lời nó là tại không ai thèm đi với tôi hết, không ai chịu đi với tôi hết. Yes, Randy. Thiên cái tụng mà. Hai cơ gì ạ? You want 你要我讲粤语比较慢一点。I asked her, is it okay? You need me to speak Vietnamese slower? She said, no, it's both slower, both Vietnamese and English. I understand a little bit of each. So my Chinese translator is on strike today. So yes, Randy. Yeah, I think mostly the older people want security. That's primarily what they want. They want know that they're not going to be in the street, that they have health care, and those are the basic things, I don't think... dignity. They want, security. Yes. They want to know that, if anything happens to their family or themselves, they'll be cared for. I see.
That's number one, I think. Okay. Ông nói là người lớn tuổi đó, họ lo về cái sự an toàn của họ. Họ muốn được cái sự yên thân và được đầy đủ, được đủ mà sống. I appreciate that. That makes sense. Because when you get to be older, love doesn't excite you as much anymore, I imagine, except for the dogs. Nên tôi phải đồng ý là mình lớn tuổi rồi chắc là không còn cái chuyện tình thương nó không còn động mình nhiều như lúc còn trẻ nữa. Yes, Quảng Ngân. Yeah, she says that when you get older, you want to become compassionate and kind or easygoing. That way, you're more approachable. If you're so demanding and so poisonous, I don't think she used the word poison. I use the word poisonous. Then everyone runs away from you. Yeah. It's actually, when you're older, the best way to behave is to be generous and to be forgiving. Thiệt ra càng lớn tuổi đó, càng nên khoan dung, càng nên rộng rãi. Tại vì mình đã thấy hết rồi, mình đã sống rồi, còn tham gì nữa? Because you live so much already. Shouldn't keep on demanding so much. Shouldn't worry so much. Okay. I feel that older folks should behave in a virtuous way, be a role model for the people of the world. Đối với tôi, người lớn tuổi phải nên làm gương cho người cái đời sau, sống một cuộc đời có đạo đức, sống một cuộc đời có cái thiện, lương thiện, để cho đời sau nó thấy là nó bắt chước được. They need to act as role models as far as I'm concerned. Okay? Lớn tuổi phải làm gương cho cái thế hệ sau. Đó rất là quan trọng. To me, that's the one remaining thing they can do for the rest of their existence. Đối với tôi, cái đó là cái mà họ nên nghĩ tới. Tại vì cái đó là nó đem lại cái ý nghĩa cho cuộc đời còn lại của họ. Yes. I think elder people have their own really big problems, and the biggest problem I think is health. You know, their health fails and they really suffer a lot, and then they really get afflicted easily. Yeah. You know, you see people that, you know, they have like knee replacement, hips, cancer, heart problems. I mean, they really are grumpy, grumpy. Yeah. Nói là mấy người lớn tuổi đó, người ta bắt đầu bệnh hoạn, thành bắt đầu cái tâm người ta nó cau có, với là nó phiền não, nó là chuyện. That's part of life. You age and you become sick and you die. And you watch yourself die. It's not a pleasant experience. The problem is that if you're not virtuous when you're young, when you get older, I think it's impossible. It's because they don't know that, they don't realize that by becoming virtuous, their conditions improve. Okay. Cái ông nói là người ta lớn tuổi rồi thì người ta bắt đầu bệnh hoạn, người ta bắt đầu cau có, người ta phiền não nhiều. Thì ông nói đó, phần nữa nó là nhất là nếu mà lúc trẻ mà không sống không tin đạo đức thì lớn tuổi sao đạo đức. Tôi nói ngược lại, thiệt ra lớn tuổi phải nên sống đạo đức. Tại cái đạo đức á, nó đem lại cái sức khỏe, đạo đức nó đem lại cái an lạc trong tâm của mình. Chứ còn nếu mình sống mình vẫn như lúc còn trẻ, mình giành giật, mình vẫn khó khăn, vẫn hẹp hòi, thì cuộc sống mình nó không thoải mái được. Cái tâm đó, lúc lớn rồi, cái tâm phải biết xả để mà sống trong cái thoải mái, tâm mới thoải mái được. You see, the quality of life is proportional. It is directly related to the proper frame of mind. Okay? Yes.
Ừ. Đi đến cái chỗ mà ở của những người Alzheimer Ừ. thì cái bản tính nó cũng hiện ra trong cái tuổi già. Ừ. Thì những người xung quanh rất là thương mến ông. Ừ. Nhưng mà khi mà bệnh viện thì có cái tính nó cọc cằn lên, nó giận lên đó thưa thầy. Ừ. Thì đánh người này đánh người kia. Ừ. Nhưng mà cái trong cái người của cái bản tính người đó nó tốt vào lúc còn trẻ. Thì con thấy hàng ngày tuy trẻ hay hoặc già cũng vậy, mình có cái bản tính đó, nó tự nhiên nó kéo dài đi cái thời gian. Ừ. Còn lại nó cũng còn ở đó, chứ nếu Ừ. mà thay đổi thì sao cũng thay đổi không được. Ừ. Cái bản tính của mình xấu đã hồi lúc còn trẻ rồi, đúng không? Mm-hmm. Mm-hmm. Đúng rồi. He says that her personal experience with her father is that he's a kind man all his life, and therefore when he gets older, he got Alzheimer's disease, and he goes in a nursing home in those places, and he still behaves in a very kind and caring way, and he's popular. So the habit energy is very important. You need to have a virtuous life since an early age. Mm. Yes, text. Well, I'm going to make a similar comment. My parents are quite elderly. They've got all kinds of problems. In fact, they both got Alzheimer's now. Yeah. They never complain about any of their problems. Yeah. Never. Yeah. As far as it goes, they'll tell me they have a problem, just so that they know that I'll know that they can't go for a little walk, they can't do something. Yeah. Yeah. Right. Ông nói là cha mẹ ông cũng vậy, cũng lớn tuổi rồi, cũng là 80, 90 tuổi rồi, mà cũng bị bệnh Alzheimer thì đều họ không bao giờ than phiền hết, họ chỉ chịu đựng thôi. Lâu lâu họ nói cho biết là bây giờ lớn tuổi rồi, không thể nào mà đi bộ được nữa, không thể đi xa được nữa, này nọ, mệt yếu rồi, này nọ thôi, chứ còn ít khi mà than phiền lắm. Nói như vậy không phải để mà than phiền, nói vậy để cho con cái nó biết. Okay. That's it's part of suffering is two aspects. Cái bệnh nó có hai cái phương diện khác nhau. Number one, you have physical pain. Thứ nhất là quý vị có cái thân thể nó đau đớn. Okay. 身体不好，是一个方面。Okay. And the other aspect is that your mind is not well. Thứ nhì là cái tâm nó không có tâm nó bị bệnh. 另外一个方面就是你的心不好，身体不好，心不好。And usually sickness is really involves two aspects. Cái bệnh nó có hai cái phương diện khác nhau. Cơ thể nó đau là nhẹ. See, your body not well is easier part to deal with. It's the mental part that really torments you and gives you grief. Cái tâm bệnh mới là cái nặng nề nhất. Nó làm cho mình khổ sở, làm cho mình khó chịu. Okay? Case in point. Okay? The physical pain from being slapped in the face doesn't last that long. Chẳng như bị tát á, một cái á, thì cái đau của cái tát này á, nó chỉ tạm thời thôi, không bao lâu hết. The mental pain from being slapped lasts a lot longer and you may never recover from it. That's what people don't realize. Cái đau của cái tâm á, cái tâm mà khi nó đau, khi mà bị tát á, bị mất mặt, bị giận này nọ, cái tâm mình là cái mà mình không thể gỡ được, mà nó lâu hơn nhiều. Okay, so you realize that the fact that people suffer, the worst part of suffering is mental, it's not physical. Cái đau đớn, cái đau khổ mà nặng nề nhất là cái tâm, cái phần tâm chứ không phải cái phần thân. Okay, you have to pay attention to that, and you counteract the mental pain with virtues. Và cái mà mình có thể
dùng để chống kháng cự lại cái đau của cái tâm, cái đau của cái tâm đó, nó bằng cái đạo đức. Okay? Questions? Yes. Mm. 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 Thành sống mới lâu được. Cái người mà thân bị bệnh mà cái tâm nó bị phiền não một cái sống không lâu đâu. Để ý cho coi. Vì để ý cho coi. Ta tự dày vò đấy, ta tự thân ta khó mà không một cách sống một cách khó khăn đó. So Gu Yin says her father was sick for 20 years and he's never afflicted mentally. There's no mental anguish. I said precisely, if you have a mental anguish, if you allow yourself to mentally suffer, then you will not last very long. You will not be able to survive very long. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? And this is where medicine falls short. Bởi vì cái y khoa đó nó hơi thiếu cái hiệu nghiệm vì vậy. Tại y khoa chỉ lo cái thân vẫn chỉ lo cái tâm. Because medicine only takes care of the physical part and not the mental part. That's why it falls short. Không đủ. Không thể nào chữa bệnh được. It cannot heal. Yeah. I'm not supposed to laugh, I guess. He says, her mother is just the opposite. The mind is sick, but the body is not. And it's not supposed to be that funny. Okay? And that's the worst part. Cái tâm mà nó bệnh là phiền dễ sợ lắm. Không cách nào mà chữa được hết. Cái tâm bệnh là không thể nào mà chữa nó được hết. When the mind is sick, you cannot heal. There's no way to heal that. And she's very clear-headed, clear-minded, and therefore she's very demanding, which makes it very difficult to take care of her. Yes, anyone else? Yes, John? The mind to be sick? Good question. I thought I would omit that, but Kim Ding laughs and says, yeah. Why didn't I think of that? She said, ông này ông hỏi tại sao mà cái tâm, là sao tâm nó bệnh? Why do you think? All sicknesses are retributions. Tất cả cái bệnh đó là đều là cái quả. The physical illness is from hurting others physically. Cái thân bệnh là tại mình hại người khác. Tính nó tụng đó. 你的身体的病是从你害过别人。别人的身体 Okay? Whereas the mind sickness is what? Is from hurting others mentally. Cái tâm bệnh là mình dày vò người khác. Bây giờ ta dày vò mình lại. Now they come and harass us and torment us because we used to torment them. Including the voices that some people hear? Yeah, includes the voice people hear. On the way over this morning, someone told me that they went and saw the doctor, our temple doctor. And the lady here says that I have all kinds of pain and problems, but at night I can feel a spirit coming and removing my blanket and touching my face. So here she is trying to heal with a
medical guy. I said, my response immediately is that it's not a medical problem. It's a spiritual problem. Get some spiritual help. Mental anguish is a spiritual torment. So you have to address it spiritually. Okay? Yes? Because the story is my former assistant, she could never stand peace and quiet. Always had to have a radio or TV on. Yes. She couldn't go to sleep in time. Found that out because she hears things. Yes. They're quiet. Yes. Yes. It's in the head. And it's a form of mental torment from the ghosts and spirits. They talk to you. They make noise. They will not leave you alone. It's torment. And the only way to deal with that is to deal spiritually. You cannot take medication. Things that pertains to mental stuff, the human knowledge falls short. There's no way to deal with it. The people don't know how to deal with it because they keep on looking for answers on physical things. They can't find it. And that's why, the shrinks and the psychologists and all those mental disorders, no hope. They have to go spiritual. Yes, the voices are real to her only. So it's spiritual to her spirits, to her soul, to her consciousness, no one else's. Because it's directed. Yes, it's directed at her. Just like this lady here, there's a spirit who lifts her blanket and touches her when she sleeps. It's directed. Kể chuyện đừng có sợ là nói là chẳng hạn như những cái có một cái người phụ tá làm răng đó mà không thể nào ngủ được, khi nào cũng óc khi nào nó cũng ồn vậy sợ, chẳng hạn đêm ngủ không được, phải bật tivi lên, bật nhạc là để nghe này, chứ không thể nào mà yên cái tâm được. Thì tôi nói là cái đó là một cái trạng thái là tâm bình đó, tại vì bị tụi nó quấy, tụi nó ồn ào trong đầu mình. Mà cái này là cá nhân thôi, không ai nghe hết á, chứ không mình ông bà, cái cô này nghe thôi. Giống như ở chùa có ông thầy thuốc vậy đó, rồi tới thì ông kể là có một cái người bệnh nhân á, là tới xin chữa bệnh, thì bệnh đau lưng, rồi đau tay, đau vai này nọ thì chữa được. Còn cái chuyện khác là cô kể là cô tụng chú rồi thì tu chú để mà tu mấy cái pháp môn để mà mở mắt ra, mở thiên nhãn ra. Thì ban đêm ngủ á, thì người ta có bỗng nhiên thấy cái mền nó bị kéo ra, rồi có người rờ lên mặt á. Tôi nghe kinh quá, tôi nói ủa cái chuyện như vậy tại sao tới chữa thầy thuốc nó sao chữa được? Thuốc là chỉ cái thân đó, còn cái này rõ ràng là bị quỷ với thần nó phá. Thành rõ ràng cái này là tâm bệnh, là phải cần kiếm cái về linh thiêng mà chữa đó. Chẳng hạn như là những cái về y khoa mình á, những cái bệnh tâm bệnh á, là mấy bác sĩ, mấy cái người mà chuyên môn về bệnh thần kinh đó, người ta tìm ra không được. Biết tại sao? Tại họ cố gắng tìm cái giải đáp ở trong cái cõi chúng ta, cái cõi xác thịt này, mà cái nguyên nhân của cái bệnh đó là trong cái linh hồn, trong cái thần đó. Thì làm sao kiếm ra được? Đâu có thấy nó được đâu. Thành họ sẽ bỏ cái cuộc đời của họ bỏ cả 1000 năm nữa, 200.000 năm họ kiếm không ra đâu. Họ chỉ thấy được cái mà ở ngoài thôi, họ không thấy được cái nguồn gốc của cái bệnh, không cách nào chữa được. Phải tìm vào cái chuyện như linh thiêng, cái chuyện về tôn giáo là họ chữa mới được. Okay. Thành ra mỗi cái nó có cái hạn chế của nó, không thể nào đừng có quá cái óc nó quá hẹp hòi. See, what I'm pointing out to the listeners is that you cannot afford to be narrow-minded. I know
I know of a person who is considered to be intellectual, very successful financially, and he's rich and everything, and his dad has terminal cancer. He's told to have 6 months to live. Tôi có một cái người, tôi quen một người kia thành công dễ sợ, người dân trí thức, dân nhà giàu, của cải tiền bạc nhiều lắm. Mà ông cha là bác sĩ mà bây giờ 90 tuổi rồi mà bị bệnh ung thư mà chết, không cách nào chữa được. And so he's told to have 6 months to live. Đừng nói còn 6 tháng nữa thôi. And I said it's too bad that you didn't know about the medicine master Dharma, because had they known a little bit sooner, they might be able to do something about that. It takes a while for it to kick in. Tôi nói ông đáng tiếc là cái nghiệp nó tới nặng quá, thành giờ trễ rồi. Chứ nếu như biết sớm hơn một tí, thì có bên Phật giáo có những cái pháp như pháp dược sư nó gỡ được cái đó, nó có thể kéo dài được, gỡ gạt được. Thành nó tùy cái nghiệp của duyên mỗi người. So it depends on your retribution, depends on your nature, your blessings. Okay. If you wait for too long, then your retribution is just too heavy. Nếu đợi mà nó trễ quá thì chịu thôi. Okay. All right. Any other questions or comments? Có ý kiến, có thắc mắc gì nữa không? The point here, cái lý do mà tại sao nó có hiệu nghiệm. The point here is that the reason that it's effective, there's these dharmas are effective because it's basically you using blessings to pay off your debts. Lý do nó có hiệu nghiệm là tại mình dùng cái phước để mình trả lại cái nợ của mình thôi. Okay. Nếu không dùng phước thì mình phải bệnh hoạn để mình trả lại cái nghiệp của mình. If you don't use blessings, then you yourself have to suffer to pay off your debts. That's the way it is. Okay? All right, 74. 84. Monks are not allowed to do 4 things. Người xuất gia có 4 cái người xuất gia không thể được làm. Không được. Xin lỗi. Cannot allowed to do. Number 1, this is not supposed to plant, okay, or farming. Thứ nhất, không được trồng trọt. Gọi là hạ khẩu thực. This is called lower mouth food. Okay? Lower than mouth food. Meaning that we can't plant. For example, left home people are not even supposed to plant vegetables or tomatoes. Những người xuất gia không nên trồng rau, trồng cỏ, cũng nên không trồng những cây cà chua như nó không được trồng. Okay? Because when we plant or we farm, we dig up the earth, you hurt living beings. Tại sao như vậy? Tại mỗi lần mà trồng trọt như vậy, phải cuốc đất lên đó, thì có thể giết côn trùng, có thể giết trùng. Thành ra Đức Phật nói là quý vị là người xuất gia rồi, okay? Không được giết hại chúng sanh nữa. The Buddha says, now you have left a home life, you may no longer physically harm living beings. That's the mindset behind it. That's the spirit behind it. Đó cái tinh thần sau cái không được trồng trọt vì vậy đó. Không được hại chúng sanh. Vì cái tư lợi, vì cái nuôi dưỡng cái thân thể này mà hại chúng sanh là không được làm. In order to benefit this flesh body, we plant something to feed this body, and in doing that, we could hurt living beings. Because I don't know about this country, but in Vietnam, I remember when I used to use my shovel, I found myself slicing earthworms in halves. Tại không biết cái xứ này sao, hồi Việt Nam mà tôi mà trồng trọt, tôi mà cuốc xẻng á, mỗi lần mà lúc mà xúc cái đất lên nó thấy mình cắt đứt cái con trùng làm hai.
Cái đó là thiếu cái lòng từ bi. Thành cái Phật, cái Pháp người xuất gia nó quý vị không được làm cái chuyện đó. Đói là chịu thôi, còn không được hại chúng sanh. So the Buddha says, now you left the home life. Even if you must go hungry, you may not harm living beings. So for example, monks when they go up to the mountain, chẳng hạn như các vị thầy, các vị chân tu, người ta lên núi, người ta ẩn tu đó, they don't farm, họ không có trồng đâu. Okay? They don't farm, they don't plant trees. They go and pick wild fruits and leaves, but they don't plant. Thành họ mấy các vị chân tu ở trong núi, họ không bao giờ trồng, mà họ chỉ hái cây thôi, đi hái cây lá trái mà ăn thôi, không được trồng. Is it clear? Okay. I heard a story of Chan monks going to the mountains. I know a famous monk who's now deceased. Chẳng hạn như tôi nghe cái ngài mà Thánh Nghiêm đó, cái gì nghe ngài Thánh Đài Loan không? He is a monk who is a Taiwanese, and he, according to the Chan tradition, he would go up to the mountains and cultivate in the mountains by himself for 10 years. Ngài Thánh Nghiêm á, là ngài một vị 4 đại tăng bên Đài Loan đó, thì theo truyền thống thiền tông á, là leo lên núi ẩn tu. Thì lúc lên núi á, không có chỗ, không có cần cái ăn uống. In order to sustain himself up the mountains, he would plant potato leaves. Thì lúc ngài lên đó, ngài tu 10 năm á, thì ngài trồng một cái vạt, một cái ruộng của khoai lang. That's why he recounted. He says, because potato leaves, potato plants are very nutritious. Very nutritious. Cái khoai lang đó, quý vị biết á, now Thomas is going to start buying potato leaves. Cái lá khoai lang nó rất là bổ. Nó rất là bổ. It's nutritious, very nutritious. Okay? So he would plant upon acres of potato leaves. Potatoes. Very easy to do. You put one and it keeps on multiplying. Khoai lang cái gì không? Lá khoai lang trồng một cái là nó mọc như điên vậy đó. Okay? Thành ra ông trồng một đống khoai như rồi xong ông hái, ông ăn từ từ. So he would plant these acres of potato leaves, and he would harvest them to feed himself. Okay? And that's a big no-no when you do chan. I'm saying that now because now he's deceased. Okay, so I can badmouth him a little bit. That's the wrong dharma. John. Tôi chọc quê ông này tí, tại ông này qua đời rồi, nên tôi nói xấu tí không sao. Cái pháp tu là không được như vậy. Người tăng không có quyền làm, không có quyền xúc, không có quyền trồng trọt. Okay. Đói thôi chết đói, nhưng không có chuyện trồng trọt. Người lên núi ấy, là đi hái cây cỏ mà ăn thôi. You can go and collect wild fruits and leaves to eat, but you don't plant. Okay? That's number one. Thứ nhất, người xuất gia không được trồng trọt. Okay? I remember myself, I'm not above board. Okay, nói xấu người ta, tôi phải tự nói xấu luôn nữa. Okay. Because I used to plant, my Dharma brother from CTTB gave me a fig tree. Tại ông thầy bạn của tôi, ông cho tôi một cái fig. Có biết cây fig không? What's a fig tree in Vietnamese? Cây sum hả? Thank you. Cho cây sum, mà cái trái sum nó to mà ngọt dễ sợ lắm. So I was very happy. He gave me a fig tree to plant in my backyard. And so he asked me to water it. Thầy biểu tôi, thầy đích thân tới, thầy đào cái lỗ xong, thầy để cái cây xuống, thầy đắp nó lại. Thầy nói là bây giờ tôi làm xong cho thầy đó, thầy chỉ cần tưới nước thôi, không cần cuốc đất. So he says, I took care of everything for you. I digged the earth, so you don't have to dig the earth. Now all you have to do the rest of this tree here is to water it. So I did. Every week I would go out there in the backyard and water it twice. Mỗi tuần tôi ra sau lưng vườn á, tôi tưới nước 2 lần. Okay, so it started growing. Bắt đầu cây nó mọc lên.
Okay, and it started having fig leaves. Mùa xuân, cái lá bắt đầu nó mọc ra. I was very happy. Nó đẹp. It's these beautiful young leaves. And one day I walked out and noticed that the leaves are dying. Tôi để ý một bữa khi tôi ra tưới nước, tự nhiên thấy mấy cái lá đang chết. Tôi rầu vậy sao? I was so unhappy. I said, how could it be? I mean, I watered every day like he told me. And he said, this is minimal work. You don't need to do anything. If you remember to water, it grows faster. If you don't water, it's going to grow slower. Ông thầy tôi cũng vậy, sư huynh tôi cũng dặn tôi rồi. Nó là, anh không cần làm gì hết, cậu không cần làm gì hết. Chỉ ra tưới nước, quên tưới nước thì nó mọc chậm hơn tí. Tưới nước, nhớ tưới nước thì nó mọc lẹ hơn một tí. Mình tuần nào mình cũng tưới nước, bây giờ lá nó bắt đầu nó chết. And now, as I water regularly now, the leaves are dying. What happened? Ngồi xuống vằn vọ. I was afflicted for a few weeks, mấy tuần tôi phiền não vậy trời. Ông thầy ông cho mình, ông thương mình, cho mình cái cây, bây giờ cây mình nó chết, nói năng với ông sao bây giờ? I was afflicted for 4 weeks because I didn't know what to tell my Dharma brother. The tree he gave me, he gave me in friendship, it's dying. What to do? Thế bữa kia đi ra, bỗng như thấy cái cây nó đùng đậy. I went out to continue to water it one of those days. I suddenly noticed the branch is moving. The branch is brown, mind you. Ý tại sao cái cành nó màu nâu, cái lá nó màu xanh. Okay? Cành nó màu nâu, cái cành nó đùng đậy. So I saw the branch moving. So I said, how can the branch move? Branch don't move. Tôi nói, cái cành nó đâu có đùng đậy đâu. That's impossible. Đâu có chuyện gì lạ vậy. Tôi nhìn kỹ lại, biết gì không? Con châu chấu nó màu nâu, nó đầu lên cái cành. I looked closely, I saw a grasshopper, a brown grasshopper, because the branches are brownish. So the grasshopper, a brown grasshopper perched on the branch is invisible, you cannot see it. It happened to maybe scratching itself or something, that's how I saw it move. So I noticed, and I realized the grasshopper is eating my leaves. And tôi mới khám phá là cái con châu chấu này nó đang ăn cái lá của tôi, lá của cây tôi. I was even more afflicted than before. Tôi càng giận hơn lúc trước nữa. Now, looking back the story, I tell you why the Buddha forbids us from planting. Bây giờ quý vị mới hiểu tại sao Phật dạy là không được trồng trọt như vậy đó. Mình không cuốc đất thì mình cũng phiền não như thường. Even if you don't dig up the earth, you're still afflicted. That's my experience. So I gave up. I stopped watering. I stopped chasing the grasshopper away. I said, you can have my tree. Cuối cùng sao? Tôi bỏ cuộc. Tôi nói, bây giờ mình đã không cần đào đất rồi. Bây giờ nó tới nó ăn cái lá mình. Thôi, cho nó ăn đi. Chứ bây giờ nó đói mình sao bây giờ? The grasshopper is hungry. How can I let him starve to death? So I said, you can have it. Thành tôi chịu thua. Tôi nói bây giờ không trồng nữa. Nhất định không trồng nữa. Thấy khổ. Mình muốn ăn cái trái sung đó thì phải cái con châu chấu nó phải chết đói. Nó phải đói mình mới ăn được. See my dilemma? For me to enjoy my fig trees, the grasshopper has to go hungry. John says, serves him right. Cái ông nó đáng mà chết, đồ châu chấu. Anyway, so that's no planting. Thà nhớ là người xuất gia không được trồng trọt. Number 2, you cannot consult the stars. Thứ nhì là không được coi thiên văn. Okay? Coi thiên văn, coi bói, coi sao cái đồ nữa. You cannot do that because it turns out you know how to read the stars, you can predict the future. Cái gì biết coi thiên văn là biết tiên đoán cái chuyện nó sắp xảy ra là chuyện gì. Thành ra cái này là một cái mà người xuất gia họ có cái khả năng đó mà họ không được làm. So the left form people have this ability, can develop the skill. And the Buddha says, don't use it. Không được dùng. For example,
thầy Ngài Tiên Hóa đó có một cái vị sư cô tên là Hằng Đạo đó, quý vị nhớ, còn gần nhớ Hằng Đạo không? Cái cô đó có thiên nhãn đó. So Master Shino used to have a left form nun called Hận Tạo. I'm sure Randy knows of her, the famous Hong Kong movie star, TV personality. Hong Kong nổi tiếng lắm, ở đài truyền hình, minh tinh đài truyền hình, đẹp lắm. Đi xuất gia với Ngài Tiên Hóa, rồi học với Ngài Tiên Hóa, mở được thiên nhãn, thấy rồng, thấy tiên, thấy tụi nó. So she can see the dragons, she can see the ghosts and spirits. And after she returned her lay life, she supported herself by consulting the stars. Rồi sau khi mà cô này hoàn tục rồi, trở về thì tự sinh sống bằng cách là nhìn thiên văn. Okay? I read her website and she says about how the constellations are aligning, nói là thiên văn mấy hành tinh nó đang sắp lại, nó đang đi đúng đường này nọ. Don't do that. Không được. Mấy cái đó không phải chuyện để mà sinh nhai. It's not meant for us to make a living off. Okay? It's improper. This is the will of the gods. Đây là cái chuyện của cõi trời. Mình không đụng vào. Yes, John. Yeah, if I could tell from the stars too. Yes. Yeah, I'm lucky, yes, because it taught me a lesson. I became afflicted for a few weeks, and then it drove the point home. That is, this is why the Buddha says, planting is only results in afflictions. So I was very lucky that the grasshopper came and taught me a lesson. It tested me. It says, you going to enjoy your figs or you going to let me starve? So I said, Isn't that fascinating? You learn from a grasshopper. Cái cười đó ông này cũng chọc tôi, nói là thầy hên lắm, có cái con châu chấu tới nó dạy thầy bài học. Tôi nói đúng, tại lúc nó tới nó bắt tôi suy nghĩ là mình ăn cái trái sung hay là để nó đói, mình chọn cái nào. Mà tôi học bài học là con châu chấu nói mình phải, người xuất gia phải từ bi, mình phải nhường đó. And that's when I learned how to yield to grasshoppers. It makes it easier for me to yield to nuns. Thì sau này mình nhường mấy sư cô nó dễ hơn tí. Yes, Randy. That's why I think Taiwan, a lot of the fortune tellers, they cannot see. Yeah, they're blind. That's true. They keep that for them because they have that skill. That's their retribution. They really have that skill. So Interesting. Yeah, that's a good anecdote. Normal stuff, you cannot see the next life because you see too much. Did you hear that text? Isn't that scary? Yeah. People don't pay attention to cause and effect, but actually, it's right there in front of us. Yeah. Ông này cũng kể chuyện hay lắm. Kể chuyện hay, ông nói là cái lý do mà ông đọc, lý do mà Đức Phật không cho coi thiên văn đó, không nên làm cái hành coi thiên văn mà để tiên đoán này nọ là tại vì cái kiếp sau á, là cái người mà chuyên muốn làm coi thiên văn đó kiếp sau sẽ mù. Bởi bên Đài Loan, nói bên Đài Loan có nhiều người mà thầy bói đó bị mù. Tại vì những cái chuyện thiên văn là chuyện của cõi trời, không phải của con người, thành thấy nhiều quá không có tốt. Bây giờ sau này không được thấy nữa luôn. Thấy quá nhiều rồi, thành sau nó không được thấy. You see too much this lifetime in the stars, the next lifetime you see nothing to make up for it. Isn't that interesting? Dễ sợ không? Okay. Number 3, frequent the rich and powerful. Thứ ba là không có được giao thiệp với kẻ có quyền thế. Okay? Meaning that
Don't make friends with rich and powerful. Nói cách khác, không được thân thiện với những người giàu có. You say no. You reject the king. You say no thanks. That's what a lot of patriarchs do. To teach us the lesson. He says no thanks. Okay. Ông hỏi gì chứ những người lỡ mà ông vua ông chọn mình làm quốc sư thì sao? Thì tôi nói rất nhiều người tổ sư nói là không, cảm ơn. Yêu cầu bệ hạ kiếm người khác. Okay. Tại vì các ngài muốn noi gương chứng cho thấy cái người mà có trí huệ, có người sống thanh tịnh, không muốn thân cận người giàu có. If you want to cultivate the pure life, maintain a pure life, do not frequent the rich and the powerful. In fact, do not live in abundance. Nói cách khác là nó nới ra một tí là sống không nên sống sang trọng. Không tốt. It's not good. Okay? Because the way is a way of poverty. Tại sao? Đạo là nghèo. Đạo không phải là giàu. The way is not a way of wealth or power. Đạo không phải là đạo của cái giàu. Đạo không phải là đạo của cái quyền thế. Đạo là cái nghèo, là cái hèn, là cái hạ. The way is a way of virtue. It's a way of humility. It's a way of self-renunciation. Mình kiềm chế cái dục vọng của mình. Okay? The rich and powerful are self-serving. Cái người giàu có, người có quyền thế là họ tự phục vụ cho họ. Còn người tu, người ta không có tự phục vụ. The cultivators do not serve themselves. Okay? Is it clear? Đồng ý không? Number 4. Divination. Tiên đoán, tiên tri. You predict the future. Or you can foresee the auspiciousness or inauspiciousness. Tiên tri, tiên đoán thời chuyện trong tương lai chuyện gì xảy ra, hoặc là cái tốt với cái xấu nó ra sao. Mình nói trước cho người ta biết. Okay? Don't do that. Không được. Coi thử là cái này, cái điểm này tốt hay là điểm suy. So you look at this as something that's auspicious or something that's inauspicious, and that's how you inform others. Thành mình nói cho người ta biết những cái chuyện đó là không nên làm. Okay, those are the 4. Đó là 4 cái chuyện mà người xuất gia không được làm. Nếu như người xuất gia làm 4 chuyện này thì gọi đó là tà nghiệp. Is called deviant livelihood. Okay? So, it's okay to buy lottery tickets. Nói cách khác, có quyền mua vé xổ số. Okay? It's not forbidden. It's okay to invest in the stock market. Có quyền đầu tư vào cổ phần. Okay. Does that even include like the I Ching? Does that even include like consulting the I Ching? Yes, it's a form of divination. I Ching is a form of divination. Kinh dịch là sao? Kinh dịch là một cái loại bói, một cái loại bói toán. Okay? Yeah. Có thắc mắc gì?
Cho cái gì? Cho cái gì? Ok. Đi rượt. Cho tôi mượn đi. Thì bữa nào đem chứ, thầy mượn thử, thầy coi thử sao, thầy cũng lạ quá. Dễ sợ. Năn nỉ, anh thế nào, không có em anh sống nổi đâu. Kiến trúc sư mà bị dí nổi như vậy thôi. So she shares a fascinating story. Okay, I'm first in line. Okay, okay, don't you compete with me. She says that there is a left-home person in Vietnam who sent her some gifts. She says sends her some two tiny things like bones, white things like bones. She says she was instructed to get something to put them in and wear them around her neck. So she did. She said she was told that it's very auspicious. Randy might like this. Yeah. And so she did that. She did that. And she says, but it wasn't long before old men started chasing after her. One is 80, one is 78. Much very old and very rich. It scared the heck out of her. So it's not over yet. So she stopped wearing them, and they stopped coming. It's not over yet. So the same left-home person sent her daughter, who is an architect, a pair of bracelets. She says, wear them. It's very auspicious for you. So she did. So her colleagues at work at her firm started chasing after her, and they cried and they screamed and said, I cannot live without you. Marry me, marry me. So I asked her, could I borrow her white things? And I go first, okay? I go first. I will tell you about it. Bữa nay cho thầy mượn đi. He says, I give it to you. He said, she's so afraid. She doesn't dare toss them in the garbage can even. He says, please take them. Let me see. I give them to Hận Liang. How's that? Được, cho thầy mượn cái trắng trắng đó. Ok, mình giấu nha, bữa nào mình tặng cô Hân Lương. So don't tell her anything. It's just a gift, like a make peace gift. Yes, John. Mà ông này ông nói cho ông mượn rồi ông đeo ngược lại, nhiều khi cái cô trẻ mấy cô trẻ sẽ rượt ổng. Okay, John, let's deal. You try first.
Ok. Để ông đeo thấy mấy ông lão, mấy ông già, mấy ông già khủ tới rượt ổng. I want the old man to chase after John now. Yeah, actually, I would tell you a trick I heard. Cái này là tôi biết, trong nghề tôi kể cho quý vị nghe. Tôi quen rất nhiều thầy bên Thái Lan đó. Họ có một cái pháp là họ có cái dầu, họ luyện cái dầu, họ thoa cái dầu ở người á, thì đi đâu người ta tới cúng dường đấy. Người ta cứ tới sắp hàng tới cúng dường, tới đòi cúng dường thầy, con cúng cho thầy, con cứ đi đâu rồi người ta tới sắp hàng tới cúng dường. So this is what they do. They have this special oil, okay, that I can't tell you where to get it from, but you get this oil here, and these monk here, they would put a little bit of oil on themselves. Wherever they go, people would come make offerings to them. They stand in line to make offerings to them. So there's a lot of these dharmas where, for left-form people, that is not among these four here, but are definitely deviant livelihood. Có những cái pháp như vậy đó, họ có vì những cái pháp như vậy, mà đối với chúng tôi là cái đó gọi là tà mạng, không được sống như vậy. Because as far as we're concerned, if you cultivate, tại vì đối với theo chúng tôi, nếu chúng tôi tu, okay, nếu mà tu đàng hoàng thì sẽ có người ủng hộ. If we cultivate properly, people will come and support our cultivation. We don't cultivate, then we don't deserve to be supported. Nếu không tu thì người ta cúng mình làm gì? Thì mình chỉ cần tu thôi, mình không cần lo gì. So the Buddha's point message is very clear. Say cultivate, don't worry about it. Okay? You cultivate, people will come and help you. Mình chỉ tu thôi, người ta sẽ tới ủng hộ việc tu hành của mình. Còn mình không cần phải lo chuyện sinh sống, chuyện lợi lộc này nọ. Người xuất gia không cần lo chuyện đó, người tu hành không cần lo chuyện đó. Cultivators have no business worrying about how to support themselves. Okay? Don't you mean monks? Yeah, monks. But I'm a cultivator. I have to yeah, monks, you are right. Monks, left-form people, they have no business worrying about them. Okay? Anyone else? Ai có ý kiến thắc mắc gì khác không? Đeo đồ gì? Nói rõ đi. Mặc áo giáp hay là heo nái đấy mà, heo nái cái nó vòng nữa. Nó đỡ hết hả? Ông nó tên gì có nhớ không? Thầy cũng đang sợ súng đạn đây. Thì bởi vậy bây giờ quen biết nhau rồi mà, cho thầy mượn tí. Trời đất ơi. Đúng rồi. Có. Nên nhập lặc về nhớ tìm cái ông nó lại cho hỏi cái ông có răng nanh đó, thầy mới. She says, what about this? There is tradition in Vietnam where they wear these, let's say, a wild boar's tooth for protection. For example, she says, there used to be 3 men who came to the temple and asked me questions. I remember the 3 men. One of them is a very good in meditation. He meditates a lot.
And that man, their particular man, wears a wild boar's tooth that they on a chain, and it supposedly protects him against knives and guns. I said, I sure would like to borrow it from him for a while. Okay. So how is this Dharma? Cái pháp nó ra sao? Không cần thiết. Không cần thiết. Yeah. If there's no need for that. Let me tell you this. Nói cái vị nghe này. Khi mà cái nghiệp nó tới á, không có cái răng nanh nào mà nó bảo vệ được mình hết. Okay. I will tell you this. My personal belief is that when your retribution comes, no wild boar's tooth can protect you. I can assure you that. It doesn't work. Do you think that a wild boar is more powerful than the spiritual penetration of an arhat? Quý vị tưởng tượng như coi. Quý vị cái con răng nanh của con heo đó, nó có thần thông mạnh bằng cái thần thông của vị A-la-hán là không? Nó sao bằng được, right? When Moggallana knew it's time for him to repay his retribution, khi mà ngài Mục Kiền Liên đó, mà biết rằng cái nghiệp nó tới rồi đó, okay, thì ngài đi ra gặp cái người mà sẽ giết ngài đó, để cho họ giết ngài. So he knew his time is coming, so he went and saw his killers, and they chopped him to pieces. Ra gặp mấy cái người kẻ thù đó, nó bầm thây ngài luôn. Ngài Mục Kiền Liên là đệ nhất thần thông, mà nghiệp nó tới cũng phải chết thôi. Because Moggallana is number one in spiritual penetration. When his time was due, he had to die. He died. He couldn't protect himself. Okay? That's the nature of retribution. Quý vị biết cái bí mật của cái nhân quả vì vậy đó. Khi mà nghiệp nó tới rồi, không cách nào mà chạy nó được hết. Không có cái thần thông nào mà bảo vệ được hết. Okay. When your retribution comes, there's no defense against it. You have no defense against it. Trừ phi cái người khác mà sức hơn mình mới bảo vệ mình được thôi, còn mình không đủ sức mà bảo vệ. We're not capable of protecting ourselves except where someone who is much stronger than we are can help us along, like the Buddhas and Bodhisattvas. Okay? Phật Bồ Tát mới giúp được thôi, lúc đó mình chịu, bỏ tay. Mục Kiền Liên cũng bỏ tay. Moggallana himself, when it's time to die, he had to pay. He had to go. Okay? Thành ra cái chuyện mấy bùa ngải này nọ là chuyện thiệt ra mê tín gì đó không cần thiết. So I feel that cái đó tà đạo. I feel those mantras and those white things and those bracelets are basically evil dharmas. To tell you the truth, they are ineffective against Mahayana. Những cái pháp mà đại thừa đó, đối với những cái mấy cái cục trắng trắng với cái vòng đó, cái đồ nó không nhầm gì. Okay. Nó cách nào nó không làm cách nào tới nó phá được. There's no way for these things to have an effect around Mahayana dharmas. Okay? Cái chuyện buồn ngại là chuyện không cần, quý vị không cần lo. For example, you know that, quý vị biết không? Nói chuyện bùa nó rộng lên, quý vị biết. Cái chẳng như bùa thì xưa bên người Á Châu mình có những cái bùa ngải này nọ là nó thả cái bùa để mình mê mệt, mê bỏ chồng bỏ con đi theo này nọ đó. Mấy cái đồ đó, mấy cái mình có bên đại thừa biết bao những cái thần chú, mấy cái dược sư, pháp dược sư, sức mấy nó vào được, không cách nào nó vào nổi, không cách nào nó phá được. So for example, it's known that I've heard of many stories of men who would recite this mantra and make the women become
enamored, and they left their husbands, their children, and followed men and served them as even like slaves. And against Buddhist mantras, against that say medicine master Buddha Dharma, they have no effect. I know that for a fact. Okay, they're no match. Không cách nào mà phá được mình. Cái tụi mà tà pháp đó, nó chỉ lắc nhắc với nhau thôi, chứ còn nó đụng vào cái pháp đại thừa mình không cách nào nó vào nổi. When they have some effects for a small scale, but when they go against Mahayana Dharma, they're no match. I know that for a fact. Okay? Mấy cái thần chú đại thừa mình nó mạnh dễ sợ lắm, không cách nào nó phá được. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. Continuing slide number 75, tấm 75. Ăn uống nó có 4 thời giờ. Eating has 4 time periods. Depending who you are. Mỗi cái chúng sanh, 4 cái loại chúng sanh ăn uống nó khác nhau. 2 to 8 a.m. that's where the gods dine. Buổi sáng thì cõi trời người ta ăn. Okay? Ăn một bữa thôi. Cõi trời ăn. The gods only eat one meal in the morning. That's it. 2 to 8. Okay? From 8 to 12, that's where humans eat. Từ 8 giờ đến 12 giờ là loài người ăn. Từ 12 giờ đến 8 giờ là súc vật nó ăn. From noon to 8 p.m. that's animals time. From 8 p.m. to 2 a.m. that's the ghosts and spirits. Từ 8 giờ tối tới 2 giờ sáng là quỷ thần nó ăn. Okay? And that's why the Buddha decreed that for left home people, they go out and beg for food from 8 to 10 a.m. And they don't want to do any early or any later because it would cause afflictions, and meaning that the donors have no chance to make offerings and the monks have no food. Okay, so the Buddha described precisely, gave us in great details on how to go about even eating. Thành cái Phật pháp rất rõ ràng, người xuất gia đó, ăn uống nó có thì giờ nó kỹ càng vậy sợ. Okay, any questions or comments? Yes, John. Why the unequal distribution in the amount of time per realm? God gets 6 hours, humans 4, animals 8, and ghosts and spirits 6. Tại sao có thì giờ nó khác nhau vậy? Lúc ngắn lúc dài nó khác nhau. I don't know, sao tôi biết được? Maybe the gods eat differently. They eat differently than we do. Chắc là cõi trời nó khác chúng ta ở chỗ là maybe that's best time for them to eat is during the time period where it's most enjoyable, it's more appropriate for them. Okay. The humans nói là khác biệt sao? Tại vì cõi trời thì cần cái giờ từ 2 giờ đến 8 giờ sáng là cái thuận tiện nhất cho họ. Người thì for the humans we can eat twice so that we not as thin. Người con người á, thì ăn từ 8 giờ 12 giờ tại vì ăn được nhiều lần hơn để nó khỏi ốm. The animals they need to eat a lot more because they have to put out more energy. Súc vật á, thì phải làm việc nhiều hơn, phải ăn nhiều hơn một tí, ăn nhiều lần hơn một tí. Okay. And finally, the ghosts and spirits, they eat those times where they easier for them to find food. Quỷ thần thì ăn từ 8 giờ tối tới 2 giờ sáng, tại cái thời đó họ kiếm đồ ăn của họ dễ hơn.
For example, they need to go to cemeteries and find cadavers. Chẳng hạn như quỷ thần phải vào nghĩa địa để mà kiếm mấy cái xác đó mà chết mà ăn, thì ban đêm nó dễ kiếm hơn. Any questions? John is not convinced. I haven't said anything that is compelling enough for him. John says, I eat anytime I feel like. These are the ideal times for each realm to eat. Đây là chỉ cái thời mà nó thuận tiện nhất, mà lý tưởng nhất cho những cái loài chúng sanh là ăn uống thôi. Đương nhiên mình ăn lúc nào cũng được hết. Of course we can eat anytime we feel like it. Okay? All right. Bài 76. After the Buddha went his arms bore rounds. Sau khi Đức Phật đi khất thực rồi đó, thì trở về. He went home, went back to the temple, to the monastery. And what does he do? He washed his feet. Because back then they walked barefooted. Thì hồi đó khi mà Đức Phật mà đi khất thực xong rồi thì trở về cái chùa đó, cái chỗ tu hành đó, thì đầu tiên ngài làm gì? Là rửa cái chân. Tại hồi xưa là đi chân không. In India, people used to wear shoes, but there were no socks. Thời xưa bên Ấn Độ, bên Ấn Độ, ta mang giày, ta không mang cái vớ. Hồi đó cũng nóng nữa, nóng ta cũng cần mang vớ. And this is considered an ascetic practice. Đây là một cái hành đầu đà. Thành ra đi chân không là một cái hành đầu đà. It is okay to wear shoes. For example, when the surface can injure the feet. Nhiều khi có thể nên mang giày, tại vì có thể nó làm hư cái chân, làm hại cái chân. And in particular here, what the Buddha does is that he doesn't say anything. He just does it. And he teaches by example. Thì nhất là đối với Phật, những cái lời Phật dạy là thầy gọi là thân giáo nhiều hơn là cái lời nói. Có nghĩa là Phật dạy bằng cái hành động, cách sống của ngài đó. Ngài làm như vậy để đệ tử nó biết là nên làm như vậy, bắt chước mà làm như vậy. So the Buddha taught by example. It's called using his body, himself as a role model to teach his disciples. That is a more important part of teaching than the actual sermons themselves. Cái thân giáo nó quan trọng hơn là cái nghĩa giáo, cái lời nói. Okay. 77. Tấm 77. The Buddha has his daily routine. Mỗi ngày đó, Đức Phật có những cái làm, cái việc làm mỗi ngày, thông thường mỗi ngày. Mà cái đó là trong mỗi cử nhất chỉ đó, nhất cử nhất động đó, thì nó diễn đạt được cái cảnh giới của cái thật tướng của Phật. So in a Buddha's daily routine, in each single motion, real mark prajna is expressed. Okay. And it turns out that because every single thing expresses real mark prajna, tất cả những cái hành động của Phật mỗi ngày chúng ta quan sát được là cái bát nhã, thật tướng bát nhã, là hành động trong cái trí huệ. In other words, the Buddha, everything the Buddha does expresses ultimate wisdom. Nhất cử nhất động của Phật đều là cái hiện tướng của cái
trí huệ chân thật. Dễ sợ không? Think about that. Every single thing he does is from wisdom. Tất cả đều do cái trí huệ. What does it tell you? Okay. If you understand the Dharma, everything is cultivation. Nếu quý vị hiểu cái Phật pháp ấy, thì tất cả đều là tu. This, you cultivate. Everything you do is cultivation. Okay, and this is the state of someone who have opened his true practice wisdom. Đây là một cái cảnh giới, một cái người đã khai mở cái trí huệ bát nhã của họ rồi. Thành ra họ mỗi hành động, mỗi cử chỉ đều là do trí huệ nó điều khiển. And once you open your practice wisdom, every single move you make, every step you take, text is from wisdom. Can you see that? That's it. Seems right to me. That Not staying there in mind. you didn't pay attention. I'm still citing that song. Can you see? Every night and day it's like that. Okay. Only Tex and I enjoy this. Isn't that a great song? Yeah, just about the only good song you ever wrote. It's so clever. Yeah, it's so clever. Cleverly done. Everything. Yeah. No one appreciates except you and me, huh? Oh well. Okay. So when the Buddha holds the bowl, when he begs for food, that symbolizes his precepts. Chẳng hạn như tay cầm bình bát, đi khất thực, cái đó tượng trưng cho giới pháp. Okay? Đó là biểu pháp của cái giới. Okay? When he arranged his seat and sits in full lotus, that is samadhi. Chẳng hạn như dọn cái chỗ để mà ngồi và ngồi xếp bằng lại, cái đó là cái pháp, cái định pháp. Okay. There is if you this is so clever because the secrets of the cultivators, đây là những cái bí mật của người tu hành mà quý vị mới biết. Because you know, if you stand, you cannot stand very long. Nếu quý vị đứng thì đứng lâu cũng được. Mà quý vị nằm thì sẽ buồn ngủ. And if you lie down, you fall asleep. You don't want to lie down when you're tired. Khi quý vị mệt á, mà nằm sẽ ngủ ngay lập tức. If you're tired, you don't lie down. You see? Đó là những cái bí mật như vậy. And I remember going to a Vietnamese Chan master who would tell everyone to lie down in Buddha hall, and then someone would sing a lullaby, and everyone meditates. And everyone was snoring within minutes. Tôi nhớ tới một cái khóa tu thiền đó mà của thiền sư đó là nằm la liệt Phật điện, xong rồi có một người đó hát cổ hò, khoảng chừng 50 phút ai cũng ngáy khò ấy. Họ gọi đó là thiền. They call it meditation. I call it sleeping. Okay, that's not because of lullaby, it's because if you lie down, you fall asleep. Không phải tại vì các cô hát hay, mà tại vì quý vị nằm ra, quý vị sẽ nghĩ ngủ dễ sợ. Okay. And when
speaks of the Vajra Sutra, then it symbolizes wisdom. Và khi mà nói giảng kinh Kim Cang này là Phật đang bàn về cái huệ pháp. In most ordinary assemblies, other assemblies, the Buddha would then emit light before speaking Dharma. Trong hầu như tất cả những cái pháp hội khác, trước khi mà Đức Phật giảng một cái đại pháp thì Ngài phóng quang ra, Ngài sáng ra, phóng ánh sáng ra. He will emit light to draw people's attention to I'm about to speak a Dharma is very, very important. Trước khi mà nói pháp, đại pháp, Phật thường phát hào quang ra để cho báo cho mọi người biết là tôi sắp bàn một cái pháp rất là quan trọng. In this particular sutra here, when he speaks the Vajra Sutra, in the exception, there's no light he emits, so that the message here is that the Dharma he's about to speak is markless. Thành cái ngược lại, khi mà Ngài giảng cái pháp kinh Kim Cang này thì Ngài lại quyết định không có phát quang, không có phóng quang ra, không phát ánh sáng ra. Tại sao như vậy? Tại vì Ngài cái pháp này là cái pháp vô, không thể chấp tướng, thành không thể chấp một cái cho một cái tướng gì khác để có thể chấp vào được. This is a markless Dharma. Vô tướng, pháp vô tướng. And therefore vô tướng gọi là无相的法，所以在这里佛也不要放光。So he intentionally makes exception and not emit light when he spoke this Dharma, this sutra, in order to remind us that there's no mark. Okay, không có tướng gì hết đó. Không thể thấy cái tướng ánh sáng được. There's no mark, including the mark of the light. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right, 78. Why does the Buddha sit in full lotus? Tại sao Đức Phật mỗi khi mà ngồi là ngồi kiết già? You know that? The Buddha, every time he sits down, is always in full lotus. Mỗi lần Đức Phật ngồi xuống là ngồi kiết già. Tại sao? Why? Because he reminds us we too should be in full lotus. Tại vì Đức Phật nhắc lại chúng ta rằng chúng ta cũng nên ngồi kiết già. Khi mà ngồi nên ngồi kiết già. Okay? If you can, nếu ngồi được nên ngồi. Tại sao như vậy? Because when you sit in full lotus, you are able to gather in the body and mind, and you easier for you to enter samadhi. Nếu quý vị ngồi kiết già được mà ngồi được kiết già thì cái đó nó giúp thu nhiếp cái thân với tâm dễ dàng hơn và dễ nhập định hơn. Okay. You can sit for a very long time without getting tired. Cái ngồi cái thế kiết già là một cái thế mà nó vững nhất và khiến quý vị có thể ngồi lâu mà không bị mỏi mệt. Okay, it turns out that once you get used to sitting in full lotus, it's the most comfortable position, sitting posture you can have. Một khi quý vị đã quen ngồi được kiết già, luyện ngồi kiết già mà ngồi được rồi đó, thì cái thế là cái thế mà nó thoải mái nhất mà quý vị sẽ có thể ngồi được. Okay. And many of the externalist dharmas would not know about this full lotus posture. Đa số những cái pháp mà tà ngoại đạo đó, họ không có cái pháp ngồi kiết già này. And finally, the fourth reason is that for left form people, that's the most adorned erect posture and would inspire respect and faith. Cuối cùng, đối với người xuất gia đó, thì cái tư thế mà kiết già đó là rất trang nghiêm và nó
nó thẳng thắn, thành ra khiến cho người tín đồ đó người ta kính trọng, sinh cái tâm kính trọng và phát lòng tin. Okay. The full lotus is really, personally, it is a secret of cultivation. Đối với tôi đó, cái tư thế kiết già là một cái bí mật của cái tu hành, rồi cái tu luyện. Because it gives you the balance and will enable you to develop a deeper samadhi. Cái tư thế mà kiết già là một cái bí mật của người tu luyện, tại vì nó cho chúng ta được sự cái thăng bằng, ngồi đó một cách thăng bằng nhất, và nó khiến chúng ta, cái định của chúng ta nó thâm sâu hơn thường lệ, hơn bất cứ cái thế nào. It gives you the balance and the deeper samadhi that you can otherwise get from any other posture. Okay? All right. Oops, there's no 79. Okay. We are on slide 80, trang 80, tấm 80. We are in section number 2, tới cái phần thứ nhì rồi. It's about Subhuti's request, đó là ngài thiện hiện thỉnh pháp. At that time, the elder Subhuti arose from his seat in the assembly, uncovered his right shoulder, placed his right knee on the ground, put his palms together with respect, and said to the Buddha, Sư trưởng lão, Sư Bồ Tát, 在大众中即从做起，便胆右肩右膝着地，合掌恭敬200佛言。 Lúc đó trưởng lão Tu Bồ Đề ở trong đại chúng liền từ chỗ ngồi đứng dậy, hở vai áo phía hữu, đầu gối phía hữu quỳ xuống đất, chắp tay cung kính mà thưa Phật rằng: At that time, lúc ấy, sử trợ, sử. This is the time that after the Buddha finished his daily routine, and Venerable Subhuti saw it was the most opportune moment to request for the teaching. Lúc đó là lúc mà Phật vừa trong mỗi ngày làm việc, những cái hoạt động hàng ngày đó, thì làm như thường lệ như vậy, thì vừa làm xong cái thường lệ như vậy, thì lúc đó ngài thiện hiện mới nhận thức được rằng đây là lúc mà tốt nhất để mà thỉnh pháp ngài. Trưởng lão, elder, tráng trợ. The three types, có 3 cái loại trưởng lão. The three kinds of elders. Elders in years, thứ nhất là trưởng lão về hạ, về tuổi. Therefore, this refers to the old people, and they for monks they must have held precepts for a long time. Về tuổi đó, về tuổi tác đó, thì thường lớn tuổi, và nhất là người xuất gia đó, thì đã thọ cụ túc giới đã lâu rồi, rất lâu rồi. Okay. Number 2, Dharma nature elder. Thứ nhì là pháp tính trưởng lão. Meaning that what's a Dharma nature elder? Pháp tính trưởng lão nghĩa là sao? Thứ nhất là hạ, là tuổi. What is a Dharma nature elder? Thứ nhì là pháp tính nghĩa là sao? What does it mean?
Anyone? Ai đoán được không? 究竟怎么样是法性的长老？是怎么样？你说。不太清楚. Ai biết không? Ai đoán được không? Có Ngân. Pháp tính trưởng lão nghĩa là sao? Cái trước hết nữa là cao niên là hạ trưởng lão, có nghĩa là lâu năm rồi đó. Okay. Đã từng xuất gia lâu năm rồi, đã từng sống lâu năm rồi, đã từng tu lâu năm rồi. Ngoài là cao niên trưởng lão. Okay. Là cái đầu. Cái thứ nhì là pháp tính trưởng lão, nghĩa là sao? So the first is a guy who's been left home or been a monk for a long, long time, or nun for a long, long time. It's called the years, the elders in years. The second one is elder in Dharma nature. What does it mean? Nghĩa là sao? I give you all kinds of hints. You still don't get it. Tôi đã mớm đủ thứ rồi mà vẫn đoán chưa ra nữa. How terrible. Yeah. Cái đó là năm, chứ không phải là pháp tính. Anh Trang nói về cái năm, pháp tính là khác. He says, Mr. Trang says that it's you become, there are different levels. You become a Hershang after 40 years or 30 years, something like that. He said about it. I said, no, I'm still in the years, elders in years. I'm talking about Dharma nature, elder. What does it mean? Yes, Randy? Accomplishments? What kind of accomplishments? Are we talking about a big temple? No. A million disciples? A millionaire club? No. I don't know how you. Or is it a Bentley club? You get 100 Bentleys? Maybe Bentley club for the art house. I don't know. Uh-huh. How you guys raise? What accomplishments are we talking about? Pháp tính là sao? That's next. Okay, so number 3. Okay. Đức là cái thứ ba. Cái này là pháp tính nghĩa là sao? What does it mean? Dharma nature. Elder. Huh? Yes? Mr. Academian? Would it mean somebody who's seen their Dharma nature? What about it? Well, then they're an Dharma nature elder compared to somebody who hasn't seen their Dharma nature. Close, you're close. Thấy được cái pháp tính rồi. Tôi nói gần đúng. You guys are terrible. I'm so disappointed. Tôi thất vọng dễ sợ. John, I have very high standards, okay? He's close again. Okay, gần nữa. He's getting close. But I'm still disappointed. Tôi vẫn thất vọng như thường. Try harder, John. Try harder, for God's sake. I'm saying you guys said you low bar. No, just looking at the word. Nobody said Dharma nature for a long time. You see, I thought the English is so clear in English. I'm checking. There's some, you guys keep on correcting my English. I thought this English here is clear enough. Dharma nature elder. He's older in Dharma nature. Right. Isn't it what it says? Well, it says that nobody can separate such a simple thing. The words actually mean exactly what they say. Exactly. Dharma nature elder, meaning that he's seen his Dharma nature older for very long. He's seen it for a long time now. You realize that? Cái này pháp tính có nghĩa là cái người này đã thấy được cái pháp tính của họ từ lâu rồi, đã lâu rồi, chứ không phải lần đầu tiên. Có nghĩa là người này đã giác ngộ từ lâu rồi.
In other words, let me translate it for you. This is a Chinese way of putting, expressing things that are very, very literary, very, very poetic. Let me put it bluntly for you. He's been enlightened for a long, long time. That's what it means. The Chinese call it Dharma nature elder. See, the American, the Westerner would say enlightenment elder. Does it make sense to you? The Dharma nature basically is enlightenment. You cannot see your Dharma nature until you're enlightened. And you're an elder in Dharma nature, meaning you've been enlightened for a long, long time. Cái pháp tính là quý vị không thể nào thấy cái pháp tính được trừ phi quý vị giác ngộ mới thấy được. Thành cái người mà cái pháp tính mà trưởng lão có nghĩa cái người đã thấy được cái pháp tính mình từ lâu rồi, tức người này đã giác ngộ từ lâu rồi, mới gọi là trưởng lão. Quý vị thấy cái thế giới của Phật giáo nó dễ sợ như vậy nữa. Nó có giai cấp chứ không phải chơi đâu. Let me remind you, Buddhism is very hierarchical. Very hierarchical. Even enlightenment is measured in terms of light. Ngay cái giác ngộ đó, nó cũng so sánh mà bao lâu nữa, bao xa nữa.聽得懂嗎？入經是他是覺悟了，他覺悟了很久了，已經覺悟了，很久。不是很高，是很久，对，很久。不需要出家，就是见性是中华人的说见性就是觉悟了，居士也可以。Cái này không phải người xuất gia mà người tại gia cũng được nữa, chỉ cần người giác ngộ thôi. Because remember, it's not only for left-form people, but it's also for lay people. Because once you become enlightened, you do not need to be a left-form person. Cái người xuất gia, cái người mà giác ngộ đó, không cần phải là người xuất gia, người tại gia cũng có quyền giác ngộ. Okay? Thành cái này nó không có chấp tướng nữa. This is no longer dependent on your manifestation as a lay person or an elder. Makes no difference. For example, chẳng hạn như ngài Duy Ma Cật là một trưởng lão, pháp tính trưởng lão. For example, Vimalakirti, layman, is a Dharma nature elder. Meaning that when Shariputra came to see Vimalakirti, thì báo to Vimalakirti. Và như ngài Xá Lợi Phất khi tới thăm trưởng lão Duy Ma Cật á, phải. Tại sao vậy? Tỏ lòng cung kính với một vị trưởng lão, pháp tính trưởng lão. Because when Shariputra, number one in wisdom of the Buddha's disciples, saw Vimalakirti, which is a lay person, and Shariputra is a monk, an elder monk. But when he saw Vimalakirti, he's junior to Vimalakirti. That's why he says, my respects to you. Tại ngài Xá Lợi Phất, mặc dù là trưởng lão trong cái hàng đệ tử của Phật, đều đối với ngài Duy Ma Cật á, là vẫn thua rất xa về cái pháp tính. Thành ra lúc gặp á, vẫn xá như thế. Có giai cấp như vậy đó. Is it clear? So, you see. The first level, quý vị thấy không? Cái giai đoạn đầu tiên là number one is that mình nhìn hòa thượng thượng tọa, mình so sánh với nhau. Now you look at number one in years, you compare the He Shang and the Shangzhuo and those people. That's what the monks and nuns compare themselves. Về hạ đó, coi thử thầy với cô người là cao hạ thấp hạ, là theo mới số 1 thôi, mới trưởng lão như vậy thôi.
Nhưng điều cái nó quan trọng, one level higher is Dharma nature. Cái phương diện mà cao hơn, mà cao siêu hơn, mà cao thâm hơn cái là về pháp tính trưởng lão. Là sao? Là họ không bị chấp tướng nữa. See, the first one is still attached to marks, isn't it? Quý vị thấy không? Cái năm á là vẫn chấp vào cái tướng của cái năm, đúng không? Người nào cao hà hơn người đó gọi là đấng trưởng lão, vẫn còn chấp tướng. Còn cái pháp tính đó là không có chấp tướng. So in years you are attached to the count of years, number of years. In Dharma nature, there's no attachment to those marks. Only attaches to how long you've been enlightened. Okay? So it's no longer attached to the worldly marks. Thành không còn chấp vào cái tướng của thế gian pháp. Is that clear? Quý vị thấy cái sự khác biệt không? Cái pháp thế gian á là vẫn coi là hòa thượng thượng tọa, vẫn còn pháp thế gian. Nghe rõ không? Cái phân biệt đó, thượng tọa, hòa thượng, đại đức là vẫn còn pháp thế gian. See, the worldly dharma still compares with bhikshu, the shangzo, and the hershang, the abbot, and so on. Those are worldly dharmas. Still worldly dharmas because it's based on years. When you go to Dharma nature, it's no longer attached to those worldly criteria. Khi tới pháp tính rồi, không còn chấp vào những cái tướng đó nữa, không còn chấp tướng người xuất gia, tài gia nữa. They don't attach to the mark of a left-form person or lay person either. It doesn't matter anymore. And you're still an elder, vẫn là trưởng lão như thường. And therefore, let me put it this way. In this case, hỏi cái vị trường hợp này, một cái đại đức, in this case, a young monk can be a Dharma nature elder. Một cái vị đại đức á, cũng có thể là gọi là pháp tính trưởng lão. An infant can be a Dharma elder. Một cái đứa con nít cũng có thể gọi là một cái đồng tử có thể gọi là pháp tính trưởng lão. Mà khi mà hòa thượng thấy cái đồng tử đó vẫn vái tay chà lạy như thường. So the abbot, the old abbot, when he saw this Dharma nature youth, he still bows. Kim thì thấy ngầu không? Phật pháp này có nhiều cái phương diện dễ sợ. Okay, yes, John. Arhat is no Dharma nature elder. Arhat is only an Arhat. You missed this morning's lecture where I explained about Arhats and enlightenment. Arhats are not enlightened. Arhats haven't seen the Dharma nature yet. So, yes, Bodhisattvas have. So Arhats are low level. Arhats are like babies. Infants are enlightened beings. Okay? Hỏi là A-la-hán với là Bồ Tát nó khác nhau chỗ nào? Về pháp tính khác nhau chỗ nào? Tôi nói là A-la-hán chưa thấy được pháp tính, thành không thể gọi là không gọi là pháp tính trưởng lão được. A-la-hán chỉ là thấp thôi, không thể nào tới pháp tính được. Hồi sáng mình nói sơ về chuyện đó. Yes, Thomas. Oh, so I was wondering if it's referring to the time that or the amount of time that you've seen your Dharma nature or been enlightened across lifetimes? Yeah. Once you enlighten, you always enlighten. Good question. Câu hỏi là nói về cái cao niên, về cái trưởng lão, về cái pháp tính, là cái nó liên quan với cái thọ mạng là sao? Tôi nói là một khi mà quý vị đã giác ngộ rồi thì mỗi cái kiếp đều giác ngộ hết, không bao giờ bị thụt lùi hết, không bao giờ hết, không bao giờ. Thành ra cái nó kể tính cái lần đầu tiên mà mình giác ngộ, so it counts back to when you the first time you were enlightened. Okay, all the way. You never regress. Không bao giờ thụt lùi.
Okay, gọi là trưởng lão. That's what the time you first enlighten is very important time. Đó lúc mà lần đầu tiên chúng ta giác ngộ là cái đó là cái thời điểm rất là quan trọng. Bắt đầu gọi là vào pháp tính trưởng lão. That's when you start counting. And criteria number 2. Okay? Yes. What is the difference between Dharma nature elder versus bodhisattvas? These are how bodhisattvas are ranked. Với Bồ Tát á, họ so sánh nhau chừng đó thôi đó. Họ coi thử người nào là trưởng lão trong cái đó. Cái khác nhau như vậy nè. Bồ Tát đó có nhiều cái trình độ khác nhau. Okay. They have very good question. What is the difference? How the Dharma nature elder compare with the bodhisattvas? I said, let me give you a little more details. Bodhisattvas have many levels. Bồ Tát rất có nhiều cái trình độ khác nhau. Rồi chinh, Bồ Sát có很多程度. Okay? Listen carefully. Each level. Okay. If the bodhisattvas at a low level, when they see a bodhisattva at a high level, they still bow to the other bodhisattvas. Chẳng như Bồ Tát mà trình độ thấp hơn gặp Bồ Tát trình độ cao hơn á, vẫn lạy như thường, vẫn chào, vẫn cung kính như thường. Tại vì cái Bồ Tát mà thấp hơn mình coi Bồ Tát cao hơn là thầy của mình. Why? Because the low level bodhisattvas still look at the high level bodhisattvas as their teachers, as their elders, so they still pay respect. Okay? Unlike you now, where you say John look at text and say old fart or something like that. You don't have to pay. You don't have to. Excuse me, I take it back. Old man. So you don't have to pay respect. But in the bodhisattva's realm, they recognize that the level of accomplishment is higher. It's my elders, it's my senior. It doesn't matter how old or young. You know, they rank each other on wisdom. Nói cách khác, những Bồ Tát á, họ so sánh với nhau bằng cái trí huệ của họ, chứ không phải họ so sánh về cái tuổi tác hay là năm. Okay? Họ coi thử người nào có trí huệ hơn thì người đó là mình tôn trọng. Okay? Rồi trong một cái trình độ đó thì họ so sánh với lại cái Dharma nature. So at each level, within each level of Bodhisattva, that's when they look at their own Dharma nature. So the Dharma nature refers to each level of accomplishment, of enlightenment. Does it make sense? It's not equal. Cái giác ngộ nó không có đồng đều nhau. Thành ra cái pháp tính này nó chỉ nói về trong một cái trình độ nào đó thôi. Thì cái người nào mà tới cái trình độ đầu tiên hết á là bắt đầu tính. Tại vì như vậy, có nhiều người ở cái trình độ đó rất là lâu. Có nhiều người ở đó cả một vạn kiếp luôn. Okay? Nhưng người khác trình độ cao hơn mới tới vẫn là gọi làm thầy của cái người kia. For example, you can be at level number 1 for a million or 1 million years. And a person who reached level 2 for 1 year, the level 1 for a million years still looks at level 2 as his teacher. There's still seniority, still clear seniority. Okay? So the Dharma nature here only refers to the same level. Is it clear? That's how it relates to bodhisattvas. Many levels. So it's more of a meritocracy than a seniority level. Absolutely. It's not meritocracy, but also in terms of wisdom. Meritocracy in the bodhisattva's realm is really wisdom. Không phải riêng về cái tài năng của cái người Bồ Tát, mà thiệt ra về người Bồ Tát họ coi trọng cái trí huệ chứ không phải cái tài năng. Okay, it's not so much. Let me explain to you meritocracy. Nói cái gì biết dạng thêm tí về cái gì về cái tài năng, về cái tầng lớp, cái giai cấp.
Okay? Một cái người Bồ Tát á, mà đã làm Bồ Tát 1 triệu năm rồi. For example, you have a Bodhisattva has been at this level for a million years, practicing for a million years already. He has tremendous spiritual powers. Cái người này, Bồ Tát mà đã làm Bồ Tát ở trình độ đó 1 triệu năm rồi đó, thần thông dễ sợ lắm. Đồng ý không? You have a lot of skills. Okay? Có rất nhiều thần thông. Nhưng đều á, khi gặp một người Bồ Tát mà trình độ cao hơn mình á, 1 ngày thôi á, vẫn tôn người đó làm thầy như thường. Mặc dù người đó chưa có thần thông gì hết. Even though he sees another Bodhisattva, he's maybe a female, a she Bodhisattva. Okay? But has been there only for 1 day. This million-year Bodhisattva still looks at her, high-level Bodhisattva, as his teacher. Because she knows how to get there that he doesn't. For a million years already. Tại sao như vậy? Tại cái người mà mới tới cái hàng cao hơn á, cái trình độ cao hơn 1 ngày thôi á, biết cách tới đó. Mà cái ông này á, ở 1 triệu năm rồi, chưa tới được, chưa biết cách tới. Thành vẫn coi kia là thầy mình như thường. Người ta như vậy đó, Bồ Tát ta như vậy. That's how Bodhisattvas operate. Is it clear? Rồi trình tinh ở tổng mà. It's very important. This is the Bodhisattva world so different from ours. Bồ Tát nó hoàn toàn nó khác. Họ khác cái thế giới mình. Seniority is nothing. Meritocracy is nothing. It's about wisdom. How do you get there? How do you unstuck yourself? Làm sao mình thoát cái kẹt của mình thôi. Chứ còn cái chuyện mà, you know, the measurement we have like money, spiritual penetrations and, you know, recognition, fame and so on, is meaningless to the Bodhisattvas. Okay. That's it. How do I get there? How do I unfold my wisdom? Because once you unfold your wisdom, all the spiritual penetrations are there. You don't have to worry about it. Ăn thua là cái trí huệ, chứ không phải cái thần thông, không phải tiền bạc. Một khi mà lên cái trình độ rồi, thì những cái thần thông tự động nó sẽ có hết tất cả. Cái người 1 triệu năm ở đây, thần thông không thể nào bằng cái thần thông của cái người mà cái trình độ trên. You know that even though this guy has a million years of spiritual penetration, he's a lot more than the guy who doesn't have anything yet. But in time, he's going to supersede this guy. And I'll tell you the truth. This million years guy cannot do anything to the second guy, to the one day. There's no way for this guy, even how big his spiritual penetration is, can do anything to the second guy. Nothing. Even though this guy may not have any spiritual penetration, there's nothing this guy can do to the other guy. Nothing. Okay. Let me try to finish this slide here, number 84, by saying the third kind of elder is in blessings and virtue. Cuối cùng tôi xin kết thúc cái tâm này bằng nói là cái trưởng lão về phước đức. That is another measure of elders in blessings and virtue. Cái trưởng lão cũng một cách mà so sánh về trưởng lão, cái quý hóa, cái quý trọng bên Phật giáo là về phước đức. Okay. Meaning that who has more virtues and blessings. Nói cách trắng trợn, ai có nhiều phước, có nhiều đức hơn. For example, the guy, quý vị biết không? Chẳng hạn như cái người mà tôi hồi nãy mới nói ví dụ, cái người Bồ Tát á, ở trình độ số 1, 1 triệu năm rồi, vẫn thua phước đức cái người Bồ Tát ấy, trình độ thứ 2, 1 ngày thôi. Từ xa lắm. For example, the Bodhisattvas who had 1 million years and his level 1 now, okay, cannot compare in blessings and virtues to the Bodhisattva in level 2 1 day. No comparison. No. Okay, that's why it's still lacking. It still cannot rival in blessings and virtues. Okay, can we stop here? Ngừng lại đây được không? Unless you have any questions. Ai có thắc mắc gì không? Yes.
cái giờ thường thường, giờ mà tốt nhất để cho thường thường. Theo cái thông thường, những cái cõi, những cái chúng sanh đó, ta ăn những cái giờ đó. Tại vì trời ta ăn buổi sáng, người ta ăn buổi trưa, còn súc vật thì ăn buổi chiều, quỷ thần thì ăn buổi tối. Đại khái những cái giờ đó, những giờ thường thường ta đi ăn. Chẳng như quỷ thần ta phải đợi tối ta mới kiếm đồ ăn, mấy cái đồ ăn mà dơ dáy bẩn thỉu ta mới kiếm được. Okay. Mình ăn xong mình xả này nọ rồi họ mới tới họ ăn, kiểu như vậy đó. Thì nó có cái lý do tại sao cái giờ nó như vậy. Hỏi mà tôi thấy tôi chát chui, tôi xót xa. She says, so what is this 4 time periods of eating? How does it relate to the cultivation? I said it has to do with what's ideal for different types of beings. The gods eat in the morning, humans should eat by noon, and animals eat in the afternoon, and the ghosts and spirits eat in the evening, because that's when, after we're done eating, we throw things and the dirty things in a garbage can. That's when the ghosts and spirits come and pick them up and eat them, including cadavers. Okay? So she asked, then how come, according to our Dharma here, the Chinese, they only eat 1 meal a day and before noon, and the Vietnamese eat 3 meals a day. So what's the difference? Why is there a difference between the Vietnamese and the Chinese? I said, I wish you didn't ask this kind of question right before I'm trying to wrap things up. I thought Cái pháp này không phải pháp Tàu, không phải Việt Nam. This is not about Vietnamese versus Chinese or American. Okay? It's about left form people. Cái này là cái pháp cho người xuất gia. Nó không có liên quan đến cái chủng tộc. Người xuất gia phải làm như vậy. So this relates to how left form people should practice their eating methodology. Meaning that all left form people should eat before noon. Nói cách khác, những người xuất gia đều nên ăn trước giờ ngọ. Không cần biết người Việt Nam, người Tàu, không quan trọng. Già, trẻ cũng quan trọng. Doesn't matter what kind of nationality you have. Doesn't matter what kind of age group you belong to. You should eat before noon. That's the left form people's dharma. That's all. If you don't, then you miss out. And then you're missing out on taking advantage of the Buddha's instruction. Nếu chúng ta không làm như vậy, thì chúng ta không làm theo đúng cái pháp mà Phật dạy để giúp chúng ta giác ngộ. Okay? It's your personal choice, yeah. Tôi cũng không biết nữa. And she says she heard that you eat 1 meal a day, and she's told that you can meditate and you feel lighter, and you can enter somebody easier. And I said it sounds right, but I'm not too sure. Okay. Cái pháp ăn, một cái pháp mà rất đặc biệt mà Phật dạy. Ngài dạy cái pháp rất là hay. Phải tu theo cái pháp đó mới hiểu tại sao nó hay như vậy. Những người không chịu tu, người ta không bao giờ ta hiểu được. Tôi thấy cái pháp nó rất là hiệu nghiệm. Phật là một cái vị đại tri giác. Ngài biết nhiều lắm. Ngài dạy những cái pháp đó để giúp chúng ta tu. Người mà theo cái lời chỉ dẫn của Ngài thành công rất là lớn. So I say that my personal belief is that the Buddha is extremely wise. My experience has been that his instructions are so accurate, so effective. It's for our benefit. It's not for him. It's for our own benefit. If you follow the instructions, it's going to be tremendously helpful to your practice.
If you don't follow his instruction, you miss out. You really miss out. Quý vị biết không? Người mà ăn một ngày 3 bữa đó, khó mà tu vậy sao? Mấy người xuất gia đó, nhất là mấy người xuất gia, họ tu rất là khó khăn, họ gặp rất là nhiều chướng ngại. The left form people who eat 3 meals a day, they encounter a lot of obstructions. A lot of obstructions. No two ways about it. Okay. Gặp nhiều cản trở như vậy, làm sao mà giác ngộ nổi, làm sao mà diệt cái ngã được. If you encounter, if you encounter so many obstructions, how can you makes it very difficult for you to sever the self, eliminate the self, or become enlightened. Okay, nó có cái dụng ý, Phật có cái dụng ý của Phật ấy. Okay. Let me tell you something. Nói cái vị biết, nói bây giờ nói thêm cái vị chi tiết cái vị. The reason you eat less, eat 1 meal a day before noon is because then you learn how to deal with hunger. Tại vì khi mà quý vị mà ăn một ngày một bữa đó, thì quý vị sẽ đói bụng. Và khi đói bụng á, mà không được ăn á, sẽ tìm cái cách để mà kháng cự lại cái đói bụng. Lúc đó cái huệ nó mới mở ra được. Quý vị biết không? Quý vị cần á, phải làm á, cái huệ nó mới mở ra. Còn quý vị mà đói bụng mà cứ kiếm cái nhai một cái là không thể nào hiểu tại sao để mà khống chế lại cái cơn đói của mình. Thì không thể nào hiểu được. So when you eat 1 meal before noon and you find yourself hungry and you cannot eat, that's when you find a way to control your hunger and develop your wisdom. That's the beauty of it. You have to be forced to know how to deal with it. If you don't, you're hungry and you grab something to eat, you never understand how to control your hunger, how to overcome your hunger, overcome your greed for food. Tại vì nếu quý vị mỗi lần mà đói bụng mà thò tay ra cầm cái đồ mà ăn lên đó, thì quý vị sẽ không bao giờ phát được cái huệ, tìm cái hiểu biết làm sao để mà bớt tham ăn, bớt chấp vào cái mùi vị. You never understand how to reduce your attachment to flavors. The Buddha is extremely wise. Đức Phật đại trí huệ, dạy rất là hay. It's such a beautiful Dharma right there. It's so simple. It is fundamental to unfolding our wisdom. Nó giản dị như vậy thôi, giúp chúng ta khai mở cái trí huệ. Thành ra như bác nói đó, với người ngồi thiền đó, trong cái lúc mấy khóa thiền, ăn một ngày một bữa thôi, thiền dễ dàng hơn là thường lệ. So for example, this lady says, the meditators who go there and they eat 1 meal a day, and they at first day they're hungry, second day they're not as hungry, third day they're no longer hungry. They're done. They know how to do it. Okay? And that's from the Buddha's wisdom. Okay, let's do the rebirth transference. Chúng ta hướng công đức nha. Yeah. She says, I was talking about only doing 1 deal a day, one day. Afterwards, we only do 1 day Dharma assembly, and she says, "Can we keep up with the 2-day Dharma assemblies?" We'll see. We'll see what happens. I'm not happy with the current situation where I put out a lot, and
So I want to cut back for a while and see how people respond. Tôi rất là không bằng lòng, tại vì mấy năm hoạt động rất là nhiều mà bây giờ cái tình hình nó làm tôi không có được vừa lòng lắm. Thành ra tôi muốn hoạt động một ngày, thời gian thử ra sao, rồi từ từ mình sẽ quyết định sau. I want to switch back to one day and spend some time preparing for the next phase where we shifting gear. Tại chúng tôi đang đổi hướng. Cái khuynh hướng của tôi là chỉ muốn tu thôi. My direction now is I want to cultivate. That's the most important thing to me. So I want to gear up for that and concentrate in cultivation and not get distracted because we've been having a lot of distractions. I mean, people are trying very hard to stop me from cultivating, and I don't like it. Nói thiệt quý vị, có những cái khó khăn mà nó tới nó dày vò chúng tôi để chúng tôi hoang mang, để chúng tôi khủng hoảng, để không có thì giờ mà tu. Thì chúng tôi bỏ thì giờ tu để chỉnh đốn cái hàng ngũ để mà tu cái đã. Chúng tôi tu lấy cái căn bản của chúng tôi. So we want to spend time to strengthen our ranks to make sure we cultivate. That's our number one primary objective. Okay, you should not be distracted from that. Không để những cái chi khác nó chi phối việc tu hành của chúng tôi. Okay, and then afterward we see, then we enlarge bit by bit again. Chúng tôi đang chỉnh đốn lại cái hàng ngũ. So we are rectifying our ranks right now to make sure we cultivate. Okay, and once I'm happy with the direction of our cultivation and the commitment to our people to cultivate, then I will adjust the schedule again. Khi mà tôi mà thỏa mãn với cái trình độ, với cái phương hướng, với những người mà trong đang tu đó, thì tôi sẽ đổi lại. Tiếng Tùng đó. I need time. I need time. Explain to her later. I need time. I'm not going to jump to it. I need to time to rectify my ranks. Make sure I have cultivators. I'm not going to have a mixed bag anymore. Tôi chỉ muốn tu thôi. Người nào muốn tu ra khỏi chùa. So I need time to realign my ranks to make sure that I have people who want to cultivate. Okay.